Hello, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube Long Phạm Khám Phá. Hôm nay tôi mời các bạn cùng tôi dạo một vòng từ quận Nhất về Thủ Đức qua cầu Ba Son, nơi mà chỉ cần vừa lăn bánh lên, bạn sẽ thấy cả Sài Gòn như đổi sắc. Gió sông thổi mơn man, mặt nước phía dưới ánh lên như dát bạc. Nhìn về bên kia quận 2, những tòa tháp hiện đại vươn thẳng lên trời. Lớp kính phản chiếu hoàng hôn nóng ả, tạo nên một skyline trẻ trung và rực rỡ. Cầu Ba Son với đường cong mềm mại đưa ta lướt giữa không gian rộng mở, cảm giác như đang trôi giữa hai nhịp sống. Một bên là sự sầm uất của trung tâm, bên kia là hơi thở tươi mới của đô thị đang vươn mình. Và khi rời cầu, con đường hướng về Thủ Đức trải dài bình yên, khiến ta chỉ muốn chạy chậm lại để giữ khoảnh khắc đẹp này thêm một chút. Vâng, mời các bạn cùng với Long Phạm tôi lướt phố qua ba bản solo guitar. Hạ Trắng, Người xa người và Nỗi buồn sa mạc. Những phiên bản ngẫu hứng mà Long Phạm tôi muốn gửi tặng đến tất cả quý vị. Dẫu chỉ là những phút ngẫu hứng, nhưng đó là cả tấm lòng tôi dành cho các bạn. Mong rằng các bạn sẽ yêu thương và ủng hộ chúng tôi. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thank you very much. Hello. Welcome to the Long Phạm Discovery YouTube channel. Today, I invite you to join me on a short journey from District 1 to the crossing the Basan Bridge, a place where the entire city seems to change the moment your wheels touch its slope. The river breeze gently brushes past, and the water below shimmers like silver. Looking over to District Tile, modern high-rise towers reach into the sky, their glass facades reflecting the golden afternoon light, creating a vibrant and youthful skyline. Basan Bridge, with its graceful curve, carries us through an open, airy space, as if we're gliding between two different rhythms of the city. The bustling energy of the center on one side, and the refreshing breath of a growing urban area on the other. And as we leave the bridge, the road toward Thu Duc unfolds peacefully, making you want to slow down just a little to savor the moment. Now I invite all of you to join me, Long Pham, as we ride through the city, accompanied by three guitar solo performances. Hat Chung, Người Sa Người, and Noi Buon Samak, improvised versions played straight from my heart. They may be spontaneous, but they carry all the emotion I want to share with you. I truly hope you'll enjoy them and continue to support our channel. Thank you so much. Thank you very much.